lại trở về các vùng, sinh ra nơi miền Bắc, 40 năm đất người. Mấy tháng trước đây thôi, dạo bước chân sỏi đá, leo bậc thang nhà thờ, tháp cao không thấy mẹ. Hòa tiếng hát ngợi khen, thương em đạo cả đẹp. Tạm bộ trong thành phố, ngắm phong cảnh quanh nhà. Gió vẫn mê mái tóc, cát diện dày bãi đủ, đón mặt trời bình minh, chuyện không ngờ xảy đến. Đột quỵ liền thân ba, miệng đã im thầm lặng, lời không còn trên môi. Cười đi nói ba quê. Giáp mình chiếc xe lăn trong gian phòng ở tối. Mắt nhau không lê gót, vẫn cầu nguyện lời kinh. Ngón tay lần chuỗi hạ, âm thầm kinh kính mừng, cầu nguyện cùng với Chúa, Thánh nữ Maria. Hơi thở đang yếu dần, bàn chân ba lại thành, đôi tay người cử động, khuôn mặt vẫn nụ cười. Bạn bè quê, quần thăm, anh em cùng đến viếng, các con đang niệm cầu, đám cháu nước mắt rơi. Đến đến mình một mình, chỉ có ba con, nhìn tim đập chậm dần, hơi thở cuối an định. Không còn đau còn lớn, Chúa đã gọi ba về. Lang thang khắp địa cầu, trường trên sóng ngàn hơi, như bướm tung tăng lượng, giữa ngàn cánh hoa sinh, gió xa dịu dịu thổi, mơ trớn làn da ba. Giọt nước mắt tuôn rơi, chảy dài trên gương mặt, đôi mắt đỏ sưng phù, nước mũi nghẹn dòng trôi. Nỗi lòng đau con mang, trái tim của con nhói, ba đã về nhà Chúa, để lại nỗi nhớ thương. Thôi, ba an nghỉ nhé, một người tốt trên đời, một người ba tuyệt vời, hẹn nhau trên nước trời.